chào quý vị. Những ngày qua, nhiều doanh nghiệp thủy sản thông báo kết quả kinh doanh và lợi nhuận sụt giảm từ đầu năm tới nay. Bức tranh thị trường phần lớn che phủ bởi gam màu xám khi mà kinh tế thế giới còn nhiều bất ổn, lạm phát chưa có dấu hiệu hạ nhiệt ở nhiều nước lớn. Xuất khẩu thủy sản Việt Nam sang các thị trường chủ lực tiếp tục giảm sâu trong tháng 4 đã phản ánh sự tác động của lạm phát và sự suy giảm kinh tế ở các nước với nhu cầu nhập khẩu và tiêu thụ thủy sản. Trong tháng 4 năm 2023, xuất khẩu thủy sản sang Mỹ giảm mạnh nhất, giảm 53%, sang EU giảm 40%, sang Trung Quốc giảm 40%, sang Hàn Quốc giảm 30% và sang Nhật Bản giảm 15%. Chỉ có một số ít thị trường có tín hiệu tốt trong tháng 4, trong đó xuất khẩu sang Anh tăng nhẹ 1%, sang Nga tăng 25%, sang Israel tăng 21%, sang Brazil tăng 5%, đặc biệt sang Ả Rập Xê Út tăng 67%. Các mặt hàng xuất khẩu chính vẫn trong tình trạng tăng trở âm trong tháng 4. Xuất khẩu cá tra giảm mạnh nhất, âm 52%, tôm sụt giảm 35%, cá ngừ giảm 38% và mực bạch tuộc giảm 11%. Các sản phẩm từ cá biển khác có xu hướng khả quan hơn vì chỉ giảm nhẹ 6,3% so với cùng kỳ năm ngoái. Các sản phẩm cá phi lê tươi, đông lạnh, chả cá đều bị sụt giảm doanh số, trong khi cá khô, cá đóng hộp có kim ngạch xuất khẩu cao hơn so với cùng kỳ. Riêng trong tháng 4, xuất khẩu cá biển khô các loại đã tăng 65%, đạt gần 26 triệu đô la. Lũy kế 4 tháng đầu năm nay, sản phẩm này đã thu về gần 78 triệu đô la, tăng 33% so với cùng kỳ năm ngoái. Hai loại cá khô Việt Nam được ưa chuộng nhất hiện nay là cá cơm và cá chỉ vàng, trong đó cá cơm chiếm 66%, cá chỉ vàng chiếm 14%. 5 thị trường tiêu thụ nhiều nhất cá khô của Việt Nam hiện nay là Trung Quốc chiếm 56%, Nga chiếm 17%, Malaysia chiếm 8%, Hồng Kông chiếm 4% và Hàn Quốc chiếm 3%. Kết quả 4 tháng đầu năm nay cho thấy chỉ có Malaysia giảm nhu cầu nhập khẩu cá khô Việt Nam, 4 thị trường còn lại đều tăng nhập khẩu, trong đó Trung Quốc tăng tới 72%, Hồng Kông tăng 59%. Ngoài ra, nhiều thị trường khác cũng tăng nhập khẩu cá khô của Việt Nam trong 4 tháng đầu năm nay, cụ thể Đài Loan tăng 45%, Rumani tăng 90%, Australia tăng 10% và Lithuania tăng 61%. Diễn biến xuất khẩu sản phẩm cá khô của Việt Nam đã cho thấy rõ ràng là trong môi trường lạm phát, người tiêu dùng đã thay đổi thói quen khi mà giá cả chi phối hành vi mua bán của họ. Sản phẩm tươi sống đang dần dần bị thay thế bằng hàng khô và hàng đóng hộp. Do vậy, các nhà cung cấp thủy sản bây giờ, ngoài áp lực phải điều chỉnh giá sao cho hấp dẫn thì còn phải quan tâm đến gia tăng dịch vụ cho sản phẩm để kích thích nhu cầu. Ví dụ, với sản phẩm cá, nhiều nhà phân phối trên thế giới đang chú trọng cung cấp cá đã cắt khúc, ướp sẵn gia vị, chế biến ăn liền hoặc là đóng gói sẵn kèm gia vị và có hướng dẫn chế biến. Trong thời gian qua, các doanh nghiệp thủy sản Việt Nam đã rất linh hoạt điều chỉnh kế hoạch sản xuất kinh doanh, điều chỉnh cơ cấu sản phẩm, thị trường xuất khẩu phù hợp với lại diễn biến của năm 2023. Đặc biệt, nhiều doanh nghiệp đã tích cực tham gia các hội chợ thủy sản quốc tế tại Mỹ, Tây Ban Nha và Nhật Bản trong những tháng qua. Điển hình như triển lãm thủy sản toàn cầu tại Barcelona, Tây Ban Nha mới diễn ra hồi cuối tháng 4 vừa qua đã thu hút 38 công ty thủy sản hàng đầu của Việt Nam tham gia, gấp đôi con số của năm 2022. Trong khuôn khổ triển lãm, Hiệp hội VASEP tiếp tục tổ chức các hoạt động quảng bá, tuyên truyền, đặc biệt là chú trọng đến hai mặt hàng chủ lực của Việt Nam là tôm và cá tra. Ngoài hoạt động giao thương, năm nay VASEP có tổ chức thêm hoạt động trình diễn món ăn được chế biến từ cá tra, tôm, cá ngừ và các mặt hàng giá trị gia tăng khác theo chủ đề Healthy Convenience, với đầu bếp là người Việt Nam sinh sống và làm việc nhiều năm tại Tây Ban Nha. Nỗ lực không ngừng nhưng kết quả xuất khẩu hồi phục như thế nào trong thời gian tới còn phụ thuộc vào nhu cầu thị trường và sự ổn định sản xuất của ngành thủy sản trong nước. Do vậy, sự hỗ trợ, sự đồng hành của chính phủ và các cơ quan quản lý nhà nước, cụ thể bằng các cơ chế chính sách phù hợp và thuận lợi, sẽ giúp cho bà con nông ngư dân và doanh nghiệp thủy sản an tâm duy trì sản xuất, sẵn sàng nguồn nguyên liệu khi thị trường có nhu cầu. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.